Bạch thiếu gia cười, ông chủ Thẩm, ngay cả Ngũ đại tiên chúng tôi mà ông còn không tin à? Nếu không, để tôi thể hiện chút tài nghệ cho ông xem nhé. Nói rồi, ông mở cuộn giấy trên tay, lập tức mấy thiếu nữ mặc đồ trắng từ trong cuộn giấy lăn ra. Vừa chạm đất, họ lập tức biến thành những con nhím trắng nhỏ, ríu rít chạy quanh đôi vợ chồng nhà họ Thẩm. Ôi trời, dừng lại, quả nhiên là Bạch đại tiên, nếu Ngũ đại tiên đích thân làm mối, nhà họ Thẩm chúng tôi cũng chẳng có gì phải lo lắng. Viên nhi giao cho các người, đường xá xa xôi, bao giờ nó tỉnh lại, phiền Bạch đại tiên báo cho một tiếng, tất nhiên tôi sẽ làm. Vừa nói xong, đoàn xe nhường đường, từ phía sau có một nhóm người khiêng một cỗ quan tài tiến tới. Khi nhìn thấy chiếc quan tài lớn màu đỏ trên xe, ba tôi suýt nữa thì ngất đi. Đã nói là cưới vợ, vậy chuyện này là sao chứ? Thằng nhóc, đứng vững vào, chút khí phách này cũng không có sao. Ông chủ Thẩm, nếu không còn gì nữa, mời ông về đi. Thế còn sính lễ thì sao? Sính lễ ở đây, Bạch thiếu gia mở cuộn giấy, đọc vài câu thần chú khó hiểu. Ngay sau đó, từ long đàm vang lên tiếng nước chảy ào ào. Có người dùng đèn pin chiếu xuống mặt nước đang lay động. Đột nhiên, một loạt những thứ tròn tròn trồi từ dưới nước lên, từng chút một. Không lâu sau, hàng loạt những vật thể đó hiện ra rõ ràng trước mắt mọi người là đầu người. Thẩm phu nhân lập tức ngất xỉu tại chỗ vì kinh hãi. Đây là gì? Ông chủ Thẩm cũng bị dọa đến mức liên tục lùi về phía sau. Bạch thiếu gia đưa cuộn giấy ra, chặn đường lùi của ông ấy. Lúc này, từ trong màn đêm có vài người chậm rãi bước tới. Một bà lão tóc bạc trắng, một ông già nhỏ bé, mặc áo dài xám trông có phần nhếch nhác, và hai thiếu nữ xinh đẹp đang vừa đi vừa cười đùa. Ông chủ Thẩm nhìn những người này, trong lòng đầy lo lắng, hỏi Bạch thiếu gia, những người này là ai vậy? Đây là bà Bạch, kia là Hôi tiên sinh, còn hai người trẻ tuổi thuộc nhà họ Hồ và Hoàng. Ngũ đại tiên chúng tôi đều đã có mặt. Ông chủ Thẩm, giờ ông có thể yên tâm rồi chứ? Bạch thiếu gia giới thiệu. Ha ha, Tiểu Bạch, sao cậu lại làm nhiều đầu người nổi trên mặt nước như thế? Bà Bạch hỏi. Đây là yêu cầu của vị ở trong núi. Hồn phách của con gái họ bị phong ấn dưới long đàm này, chỉ có 36 cái đầu người mới có thể giải phong ấn. Bạch thiếu gia đáp. Ông chủ Thẩm, đừng lo, Long Trường Minh đã mượn mạng của 36 cô gái này để cứu con gái ông. Chỉ cần con gái ông mang thai đứa trẻ của cậu nhóc này, cô ấy sẽ sống lại. Thì ra là vậy. Ông chủ Thẩm mặt mày tái nhợt, không dám nhìn lại những cái đầu trong long đàm. Nếu là vậy, tôi xin cảm tạ các vị, con gái tôi xin nhờ Ngũ đại tiên, tôi xin cáo từ. Được, các cô, tiện ông chủ Thẩm một đoạn. Bạch thiếu gia phất tay, từ trong đám đông lập tức có vài cô gái bước ra, đỡ ông chủ Thẩm và phu nhân lên xe ngựa. Nhìn đoàn xe rời đi, Ngũ đại tiên tập trung lại bên long đàm, nhìn mặt nước lấp lánh. Lúc này, 36 cái đầu người đã chìm xuống và biến mất không dấu vết. Long Trường Minh này, vì muốn có người nối dõi mà dám phạm tội ác tài trời thế này, thật khó mà tin được. Cô gái nhà họ Thẩm quả là xinh đẹp, bát tự cũng hợp với thằng nhóc này. Chỉ còn xem gia chủ nhà lão quỷ có hài lòng hay không thôi. Bà Bạch vừa nói vừa bấm đốt ngón tay tính toán, thời gian cũng đã đến, sao long đàm vẫn chưa có động tĩnh gì nhỉ? Ngay lúc đó, mặt nước đột ngột rung chuyển dữ dội. Một cột nước phun lên cao, trong làn sóng lớn, chỉ thấy một con rắn lớn màu xanh biếc từ trên trời đáp xuống, đứng sừng sững trước mặt mọi người. Con rắn lớn vừa chạm đất liền cất tiếng nói, giọng điệu hóm hỉnh, hậu bối đã đợi từ lâu. Rắn lớn quay người, hóa thành một người đàn ông khỏe mạnh, hai tay chắp sau lưng, bước đến trước cỗ quan tài. Cô gái nhà họ Thẩm quả là xinh đẹp, gia chủ nhà chúng tôi nói rằng có Ngũ đại tiên đảm bảo, họ mới yên tâm giao con gái cho chúng ta. Ngoài ra, 36 cái đầu người kia, gia chủ không mấy hài lòng. Thế phải làm sao? Đem sính lễ trả lại cho vị ở trong núi là được. Liễu đại sờ cằm, nói. Ý hay đấy, thằng nhóc nhà họ Long, còn đứng ngây ra làm gì? Chuẩn bị đón dâu, các cô, gõ trống, thổi kèn lên. Trong phút chốc, long đàm trở nên sôi động hẳn lên. Hàng loạt đèn lồng bay lượn trên không, vô số nhím, chuột, trồn vàng, hồ ly từ trong núi và dưới lòng đất chui lên, ca múa quanh long đàm. Sau đó, nước trong long đàm tự động tách ra. Hai người phụ nữ hình dáng như người cá bơi từ đáy long đàm lên, tay ôm một quả cầu nước lấp lánh. Bên trong quả cầu, có một con tiểu thanh long đang nằm yên tĩnh trong đó. Thì ra, đây chính là long tộc. Ngũ đại tiên lập tức kinh ngạc, mọi người còn không mau quỳ xuống. Ngũ đại tiên đồng loạt quỳ gối trước hai người cá, bái kiến tổ tiên. Lúc này, từ long đàm vọng ra giọng nói của một người đàn ông, 5 vị, hãy đứng lên. Chuyện con gái ta xuất giá, nhờ các vị lo liệu. Ta không tiện tham dự hôn lễ, đợi con gái ta trưởng thành, ngày các vị đưa con bé trở lại, ta nhất định sẽ trọng thưởng. Đa tạ Long Vương đại nhân. Được rồi, các vị đi đi. Vừa dứt lời, hai người cá đã đưa quả cầu nước chứa tiểu thanh long cho bà Bạch. Bà Bạch cẩn thận nhận lấy quả cầu, vô cùng kích động, nhẹ giọng hỏi, ngọc bội đâu? Ngọc bội ở đây, mau dùng miếng huyền thiên ngọc này để chứa hồn phách của Long cô nương. Bạch thiếu gia lấy miếng ngọc bội từ cổ ba tôi. Bà Bạch cầm quả cầu nước tiến lại, khi quả cầu chạm vào miếng ngọc bội, lập tức phát ra một luồng kim quang. Một con tiểu thanh long bay vọt lên không trung, uốn lượn vài vòng rồi chui vào trong ngọc bội. Khởi kiệu, hai người cá bay trở lại long đàm, mặt nước lại khôi phục sự yên ả, đoàn rước dâu dập dìu tiến bước, hàng ngàn hàng vạn con vật nhỏ đi theo phía sau. Ba tôi nhường kiệu cho ngọc bội, còn mình cưỡi ngựa đi cạnh kiệu. Cúi đầu nhìn, ông thấy từng con vật nhỏ hóa thành hình người, khiêng kiệu, chạy theo đoàn ngựa. Chạy mãi, ba tôi cảm thấy con ngựa phi long mà ông nội để lại cũng cất cánh bay lên.
Sau nhiều giờ băng rừng vượt suối, đoàn rước dâu kỳ lạ ấy cuối cùng cũng về đến làng Long Đàm. Bạch thiếu gia sai người khiêng quan tài vào nhà, đặt thẳng trong phòng của ba tôi, rồi bảo, đưa ngọc bội đây, đặt trước bài vị. Sau đó, ông hô lớn, nhất bái thiên địa, nhị bái cao đường, phu thê giao bái, lễ thành. Bái thiên địa xong, Bạch thiếu gia trả lại ngọc bội cho ba tôi, giúp ông đeo lên cổ. Rồi ông cười đầy bí hiểm, thằng ngốc này, vợ cậu đã được cưới về. Có sinh được thằng con trai mập mạp hay không, tất cả phụ thuộc vào cậu. Mọi người lần lượt rời khỏi phòng, ba tôi cầm cuốn lịch mà ông nội để lại, nhíu mày lật qua vài trang. Đêm tân hôn, chỉ được một lần, trước 5 giờ sáng. Xem xong chỉ dẫn, ba tôi có vẻ rối bời, không kìm được mà liếc nhìn về phía chiếc quan tài lớn. Sau một hồi đắn đo, ông lại nhìn về phía thi thể ông nội, rồi lảo đảo bước đến gần chiếc quan tài đỏ rực. Lúc này, nắp quan tài đã mở ra, bên trong là một mỹ nhân cổ trang, khoác lên mình lụa là gấm vóc, nằm yên bất động. Ba tôi không nhịn được mà đưa tay, chậm rãi chạm vào gương mặt nàng. Làn da của mỹ nhân trong quan tài lạnh như băng, nhưng lại có độ đàn hồi như người còn sống. Ba tôi như nghĩ ra điều gì đó, liền cầm lấy chai rượu thuốc mà ông nội để lại. Nghe nói loại rượu này giúp ích dương bổ thận, uống xong hơn nửa chai rượu, ba tôi thay đổi hoàn toàn. Mặt đỏ bừng, mùi rượu nồng nặc, ông loạng choạng bước đến trước quan tài, ngã nhào vào trong, rồi bắt đầu cởi bỏ từng lớp y phục của mỹ nhân trong quan tài. Một tia sét chói lóa xé ngang bầu trời. Bầu trời đầy sao bỗng chốc bị mây đen che phủ, những tia chớp liên tiếp giáng xuống, bao quanh sân nhà, khiến Ngũ Đại Tiên đứng dưới mái hiên, không ai dám nhúc nhích, chỉ nhìn về phía cửa sổ phòng ba tôi. Nhưng âm thanh trong phòng không hề nhỏ, thằng ngốc này, ta cứ tưởng nó không dám, ai ngờ lại mạnh mẽ thế. Ngũ Đại Tiên thì thầm với nhau, đứng sát vào nhau dưới mái hiên, mặc cho bên ngoài mưa sấm chớp đùng đoàng. Chẳng mấy chốc, cả khoảng sân nhà họ Long bị bao phủ trong màn mưa dày đặc. Cơn mưa kéo dài đến tận sáng. Kể từ đêm tân hôn, ba tôi như cảm nhận được niềm vui ngọt ngào, ngày nào cũng làm theo lịch mà ông nội để lại, hoàn thành đúng chỉ dẫn. Cứ như vậy, thời gian thấm thoát trôi qua 9 tháng. Trong 9 tháng ấy, ba tôi ngày càng tiều tụy, ngay cả những món bổ dưỡng cũng không còn đủ sức đáp ứng nhu cầu của ông. Điều kỳ lạ là, bụng của cô Thẩm trong quan tài đã nhô cao rõ rệt, đó là dấu hiệu của một người đang mang thai. Tôi đã bảo mà, cô Thẩm là người sống, nếu là người chết, làm sao mà có thai được? Ba tôi vui vẻ nằm trong quan tài, áp tai vào bụng cô Thẩm. Vợ yêu, ông rơi nước mắt, một tay vuốt ve bụng bầu, tay kia thủ thỉ bên tai nàng. Bỗng một giọng nói dịu dàng vang lên bên tai, chồng ơi, em đói rồi. Vợ, là em thật sao? Ba tôi vừa mừng vừa ngạc nhiên, nhưng cô Thẩm vẫn nằm im, không chút động đậy, trong khi giọng nói kia thì vang lên rõ ràng bên tai ông. Chồng ơi, con cần dinh dưỡng, anh phải nghĩ cách đưa vài người đến đây. Người, con cần dinh dưỡng thì liên quan gì đến người? Anh không hiểu đâu, nếu không muốn con mình chết yểu, anh phải làm theo lời em. Người nào cũng được, nhưng tốt nhất là loại tội ác tay trời, con đặc biệt thích loại đó. Tội ác tay trời, đúng vậy, gần đây, quanh nhà mình có vài kẻ lạ mặt qua lại, trong đó có một tên là Lưu Nhị. Lưu Nhị, hắn định làm gì? Ba tôi giận dữ bật dậy. Lưu Nhị là tên côn đồ có tiếng trong làng, cậy gia đình đông đúc, nhiều anh chị em, nên hắn hoành hành ngang ngược. Khi còn nhỏ, hắn hay đi phá ruộng bí của người ta, còn bày trò bẩn thỉu. Lớn lên, hắn lại càng ngang ngược, thậm chí còn bắt nạt phụ nữ. Vì chuyện này, Trương Tiểu Hổ bị tử hình, còn Lưu Nhị ngồi tù 13 năm. Mới đây, vừa ra tù, hắn đã nhắm vào mẹ. Gì cơ, Long Lai Thuận, cái tên ngốc nghếch đó, lại cưới được một cô vợ đẹp như tiên ư? Mắt Lưu Nhị liền sáng rực lên. Tiền Đại Ngưu ở bên cạnh liền nói, nghe nói đúng là rất đẹp, nhưng cả ngày chỉ nằm ngủ, chẳng khác nào người thực vật. Vậy còn chờ gì nữa, đi xem thử đi. Anh Nhị, anh nghĩ chúng ta dám sao? Nghe đồn cô ta nằm trong một chiếc quan tài đỏ lớn, trông chẳng khác nào người chết. Nghĩ tới thôi cũng thấy rùng mình. Rùng mình cái gì? Đồ nhát gan. Lưu Nhị xoa cằm, bật cười đầy gian xảo. Sau đó, hắn bắt đầu âm thầm dò xét xung quanh nhà chúng tôi. Chồng, ngày mai Ngũ Đại Tiên phải về núi họp, chỉ để lại vài kẻ canh giữ. Đợi khi Lưu Nhị và đám người của hắn đến, anh ra sân đốt 4 cây nhang, đọc tên của em. Lúc đó, em sẽ tìm cách làm mấy kẻ canh gác phân tâm để dẫn Lưu Nhị vào trong. Vợ ơi, em định làm gì vậy? Anh không cần biết, chỉ cần nhớ, nếu không muốn con trai chúng ta chết yểu, thì làm theo lời em. Được, thế là chiều hôm đó, khi mặt trời dần lặn, ba tôi đứng giữa sân, đốt 4 cây nhang. Cho nhang rơi xuống đất, tạo thành một cái tên mờ ảo, Thẩm Viên. Đây là tên của vợ mình sao? Thẩm Viên, Thẩm Viên, Thẩm Viên. Ba tôi thì thầm, lặp đi lặp lại cái tên ấy 3 lần. Đột nhiên, một tia sáng xanh lóe lên, gió lạnh từ trong nhà thổi ra. Ba tôi cảm thấy đầu óc quay cuồng, rồi ngã gục xuống đất. Chỉ vài phút sau, một nhóm nhím và trồn vàng bắt đầu chạy quanh sân, như thể bị lạc vào mê cung. Dù trước sân đã có vài bóng người xuất hiện, chúng vẫn không bận tâm. Ô, chẳng phải là Lai Thuận sao? Lưu Nhị bước đến với dáng vẻ lấc cấc, tay đút túi quần, miệng ngậm một điếu xì gà. Hắn dẫn theo 2 tên côn đồ khác, Tiền Đại Ngưu và Triệu Tứ, cả hai đều là những tên vô lại có tiếng. Lai Thuận, làm gì mà sợ thế? Là anh Nhị đây, nhớ chứ, đừng lo, anh sẽ không đánh chú đâu. Nghe nói chú mới cưới vợ, có đúng không? Ba tôi ra vẻ run rẩy sợ hãi. Hay là, bảo vợ ra đây cho bọn anh ngắm chút đi. Ba tôi lắc đầu lia lịa, chú mày câm rồi à? Ồ, nhớ ra rồi, vợ chú là người thực vật mà. Được, bọn anh vào xem thử.
Ba tôi hét lên vài tiếng rồi ra hiệu bằng tay. Lưu Nhị nhanh chóng hiểu ý. Cần tiền chứ gì. Được thôi, Đại Ngưu, đưa chú ấy 5 xu đi, có tiền là giải quyết được hết. Lưu Nhị không muốn sinh sự đành bảo tiền Đại Ngưu móc ra 5 xu, đưa cho ba tôi. Ba tôi cầm tiền, giả vờ vui vẻ, ôm chặt lấy, rồi chạy một vòng quanh sân. Đồ ngốc, đi thôi anh em, vào xem nhan sắc vợ hắn nào. Sau đó cả nhóm lén lút bước vào nhà, nhanh chóng đến trước chiếc quan tài đỏ lớn. Mẹ tôi nằm trong quan tài vẫn đẹp lộng lẫy như tiên nữ dáng trần, nhưng bụng bà đã nhô cao, rõ ràng là đang mang thai. Trời ơi, anh Nhị, chúng ta đến muộn rồi. Cô ấy mang thai rồi thì làm sao bây giờ? Tiền Đại Ngưu hoảng hốt hỏi. Lưu Nhị đánh mạnh vào đầu Tiền Đại Ngưu, mày hiểu cái quái gì? Hai đứa ra ngoài canh cửa, không có lệnh của tao thì đừng vào. Dạ, anh Nhị, Lưu Nhị nói xong, đóng cửa phòng lại, nóng nảy nhảy thẳng vào trong quan tài. Ngay sau đó là một tiếng huỳnh nặng nề, hai mắt Lưu Nhị trợn to đầy kinh hãi, vì cô gái trong quan tài đang nhìn hắn cười khanh khách. Không thể cử động, chuyện gì thế này? Lưu Nhị tuyệt vọng, cảm giác toàn bộ sức lực trên cơ thể đang dần biến mất, làn da cũng khô héo nhanh chóng. Vài phút sau, cơ thể hắn bị hất văng ra khỏi quan tài, trở thành một cái xác khô. Anh Nhị, Tiền Đại Ngưu và Triệu Tứ chạy tới, chỉ thấy thi thể của Lưu Nhị toàn thân đen kịt, môi tím tái, khuôn mặt lõm xuống, chẳng khác nào một khúc gỗ mục. Trong khi đó, chiếc quan tài đỏ vẫn đang bốc lên những làn sương máu mờ mịt. Có ma, hai người hét lên, co giò chạy thục mạng. Lũ háo sắc, chạy đâu cho thoát. Hai người hoảng hồn ngẩng đầu, chỉ thấy ba tôi đang đứng chắn trước sân, trên tay cầm cây rìu to bổ củi. Điều kỳ lạ hơn cả là đôi mắt ba tôi phát ra ánh sáng xanh lục, còn giọng nói phát ra lại là của một người phụ nữ. Lũ háo sắc, để mạng lại đây. Ba tôi cười khanh khách, kéo lê cây rìu dài cả mét trên đất, tạo ra âm thanh chói tai của kim loại ma sát. Tiền Đại Ngưu và Triệu Tứ chưa từng chứng kiến cảnh tượng nào đáng sợ như thế, chỉ biết lùi lại từng bước, chân tay run rẩy. Đúng lúc đó, từ trong quan tài có vài làn sương máu đỏ rực bay ra, như những con mãng xà quấn chặt lấy cả hai. Họ hoàn toàn bất lực, chỉ có thể trơ mắt nhìn ba tôi tiến tới. Hai tên trai tráng khỏe mạnh thế này, bổ dưỡng quá đi. Làn sương máu đột ngột rút về phía quan tài, kéo theo Tiền Đại Ngưu và Triệu Tứ lên không trung rồi nuốt gọn vào trong. Chỉ vài phút sau, hai cái xác khô khác bị hất ra, nằm ngay trước mặt ba tôi. Cùng lúc đó, một bóng ma rời khỏi cơ thể ba, trở về với quan tài. Ba tôi gục xuống bất tỉnh. Khi ông tỉnh lại thì đã là nửa đêm, trăng tròn treo cao, gió đêm nhẹ nhẹ, nhưng Ngũ Đại Tiên vẫn chưa trở về. Trước mặt ba là ba cái xác đen kịt của Lưu Nhị, Triệu Tứ và Tiền Đại Ngưu, cứng đờ như khúc gỗ mục. Chồng ơi, thiêu bọn chúng đi, nhanh lên, thiêu hết đi. Giọng nói của Thẩm Viên từ trong quan tài vang lên, nghe đầy đau đớn. Ba tôi không nghĩ ngợi nhiều, vứt rìu, lao về phía quan tài. Bên trong quan tài, máu đỏ lênh láng, toàn thân Thẩm Viên ướt đẫm máu, bụng đã xẹp hẳn. Trên tay bà là một đứa bé sơ sinh, nhưng đầu của nó đã bị cắn mất một nửa, não bị hút rỗng. Chồng ơi, đứa bé này ngon quá, vừa trắng vừa mềm, ăn sần sật luôn. Anh có muốn thử không? Ăn một miếng nào, chồng yêu. Bà ta vừa nói vừa chìa đứa trẻ ra trước mặt ba tôi. Ba tôi choáng váng, ngã quỵ xuống đất, bất tỉnh nhân sự. Trong mơ màng, ông nghe thấy tiếng nhai nuốt nhóp nhép đầy ghê rợn. Khi tỉnh dậy, thì toàn thân run lẩy bẩy, ông không dám nhìn lại quan tài nữa. Bạch thiếu gia, các người đâu hết rồi? Bà Bạch, chú Lưu, mọi người mau về đi. Vợ tôi ăn mất con tôi rồi. Ba tôi lắp bắp, hai chân mềm nhũn, nhiều lần cố đứng dậy lại ngã phịch xuống. Không thể trách ông yếu bóng vía, bởi những gì diễn ra trước mắt đã vượt xa sức tưởng tượng. Đúng lúc ấy, từ giường bệnh của ông nội vang lên tiếng trẻ con khóc yếu ớt. Oa oa oa, tiếng khóc càng lúc càng gấp gáp. Ba tôi lập tức quên cả sợ hãi, vội vàng lao tới, chỉ thấy một đứa bé sơ sinh, toàn thân nhuốm máu, đang nằm bò trên người ông nội, tay nghịch sợi dây rốn còn dính máu. Cậu bé quay sang nhìn ba, đôi mắt tròn xoe, long lanh, chớp chớp vài cái rồi bật cười khanh khách. Ba tôi nhận ra, cậu bé này trông lớn hơn một đứa trẻ sơ sinh bình thường, có vẻ đã 1-2 tuổi. He he, cậu bé cười khanh khách, tiếng cười trong trẻo, thuần khiết hoàn toàn khác hẳn những tiếng cười quái dị của Thẩm Viên. Nó làm trái tim ba tôi ấm áp, xua tan đi mọi nỗi sợ hãi. Thằng ngốc, mau bế con trai của con qua đây. Ông nội bất ngờ mở mắt ra, ba giật mình thét lên. Ba, thật sự là ba sao? Là ta, con không làm ba thất vọng. Thằng nhóc bụ bẫm này, ba rất thích. Ha ha, mẹ kiếp cái ngũ tệ tam khuyết gì đó. Long Trường Minh ta, cuối cùng cũng có người nối dõi rồi. Nói đến đây, gương mặt ông nội tràn ngập nụ cười. Để ba đặt tên cho nó nhé, nó là con của rồng, đặt tên là Long Thừa Phong đi. Ba hy vọng nó có thể cưỡi gió như rồng. Long Thừa Phong, cái tên thật oai, còn oai hơn cả tên ông nội nó. Nói đến đây, nụ cười của ông nội bỗng dưng đông cứng lại. Rồi bàn tay ông chậm rãi rời khỏi người tôi. Ba ơi, một tiếng động lớn vang lên, giống như xà nhà sập. Oe, tôi lại khóc toáng lên. Ba bế tôi từ người ông nội rồi dùng tay kia vuốt mắt cho ông. Chồng đưa con cho em xem nào. Phía sau bỗng vang lên giọng nói của mẹ. Ba quay lại, thấy mẹ đứng lặng trước mặt, tóc dài che mặt, khắp người đầy máu. Anh không đưa con cho em đâu. Tại sao? Vì em sẽ ăn nó mất. Ha ha, ngốc quá, những thứ em ăn chỉ là quỷ thai thôi, nếu không ăn chúng sẽ ăn thịt con trai chúng ta. Chồng mau đưa con cho em xem nào. Ba ôm chặt tôi, quay đầu chạy ra ngoài.
vừa chạy đến sân thì đụng trúng Bạch thiếu gia. Cậu, vợ tôi, sinh rồi. Bạch thiếu gia ngạc nhiên nhìn tôi nằm trong tay ba, có vẻ khó tin. Gì cơ, sinh rồi, thật à, mau cho tôi xem nào. Bạch thiếu gia đưa tay đón tôi từ ba. Ngay lúc đó, tôi bắt đầu có ý thức và trí nhớ. Trong ấn tượng của tôi, dáng vẻ của Bạch thiếu gia rất buồn cười. Ông ta có thân hình người, toàn thân tỏa ánh sáng trắng, nhưng đầu lại là đầu nhím, mấy sợi râu lúc lắc, trông buồn cười lắm. Cảm giác lúc đó giống như con ếch xanh bán đồ chơi trẻ em ngoài phố bây giờ vậy. Ha ha, tôi không nhịn được cười. Bạch thiếu gia bế tôi lên cao, đúng là con trai, nhỏ thế này mà chắc nặng hơn chục cân. Ôi, bé tí mà đã giống khẩu đại bác của Lâm Tắc Từ. Tài năng không tệ. Bạch thiếu gia như phát hiện ra châu lục mới, cười nhìn ấm trà nhỏ của tôi. Tôi bất ngờ tè một bãi, từ đầu xuống chân ông ta. Thằng nhóc, mày dám tè lên đầu cậu đấy. Bạch thiếu gia nhổ nước bọt 2 lần rồi trả tôi lại cho ba. Ba hoảng hốt xin lỗi. Bạch thiếu gia cười, thôi đi, ai bảo ta là cậu nó. Thằng nhóc này ta thích, lần đầu gặp, tặng nó chút quà gặp mặt. Bạch thiếu gia lấy từ người ra một con cá nhỏ trong suốt, đeo lên cổ tôi. Ngay lập tức, một mùi thơm kỳ lạ lan tỏa. Sau này tôi mới biết, đó là Long Diên Hương, nổi tiếng dùng để trừ tà hóa sát. Bị Bạch thiếu gia làm náo loạn như vậy, nỗi sợ hãi trong lòng ba cũng vơi đi phần nào. Tuy nhiên, cảnh vui mừng này lại bị tiếng nói lạnh lùng của mẹ cắt ngang. Trả con cho tôi. Bạch thiếu gia vừa quay lại đã thấy mẹ, toàn thân đầy máu. Thế là ông ấy ung dung bế tôi lên tay rồi bảo ba đi đun nước nóng cho mẹ rửa mặt. Lai Thuận, ném mấy cái xác khô kia vào lò mà đốt làm củi đi. Bạch thiếu gia vừa che chở tôi, vừa quan sát mẹ kỹ lưỡng. Mẹ lại lạnh lùng lặp lại, trả con cho tôi. Ba vừa định rời đi, lại quay lại, rõ ràng là không yên tâm về tôi. Cậu à, cậu không thể giao con cho cô ấy. Vừa rồi tôi thấy cô ấy nằm trong quan tài, ôm một đứa trẻ, đầu đứa trẻ đó bị cô ấy cắn mất rồi. Nói xong câu này, ba liền trốn ra sau lưng Bạch thiếu gia, sợ mẹ đánh. Nhưng mẹ chỉ hừ lạnh một tiếng. Đàn ông thì sao, đàn ông cũng vậy thôi. Bây giờ, đứng trước mặt cô không chỉ là một người đàn ông, mà là một người ba đang bảo vệ con mình. Có gì sai đâu. Bạch thiếu gia lên tiếng thay ba. Mẹ cười nhạt, vậy sao, một người mẹ muốn nhìn con mình, có sai không? Tôi không cần biết cậu là thần tiên gì. Thẩm Viên tôi, nói lại lần cuối, trả con cho tôi. Không thì đánh thì đánh, ai sợ ai. Mẹ nói xong, thì đứng phát dậy, tay vẫy nhẹ, một cành cây trên đất bay vào tay bà. Toàn thân bà lúc này phủ một lớp sương máu mờ ảo. Đỡ chiêu đây. Mẹ lao tới, dùng cành cây như kiếm, đâm thẳng vào Bạch thiếu gia. Bạch thiếu gia nhẹ nhàng đẩy tay, một luồng khí thổi tôi bay lên, nằm gọn trong rãnh cối xay. Thấy tôi không sao, mẹ liền rút kiếm, lại đâm thêm vài nhát. Cành cây suýt nữa chạm vào mặt đối phương. Bạch thiếu gia đột ngột lùi lại, nhảy lên tường rào. Thấy mấy lần đâm không trúng, mẹ tức giận, hét lớn rồi bất ngờ đưa tay khác ra, mạnh mẽ vẫy về phía Bạch thiếu gia. Hai luồng xương máu như hai cơn lốc xoáy từ tay mẹ lao đến, cuốn thẳng về phía Bạch thiếu gia. Lần này, ông ấy không kịp tránh, bị khí xoáy cuốn thẳng tới mẹ. Mẹ vứt cành cây đi, chộp tay vào cổ ông ấy. Nhưng kỳ lạ thay, ngay lúc đó, Bạch thiếu gia bỗng biến mất. Tiếp theo là tiếng hét thảm của mẹ. Ái ra, khi mẹ nhận ra, thì thấy tay bà lại đang siết một con nhím. Những chiếc gai nhọn của nhím cắm sâu vào lòng bàn tay mẹ. Cơn đau đớn dữ dội khiến mẹ tỉnh táo. Hai luồng xương máu quanh tay bà bỗng tan biến. Họ Bạch kia, anh dám chơi tôi à? Mẹ mạnh tay ném con nhím đi, ôm tay khóc rấm rứt. Bạch thiếu gia ngồi trên tường rào, nhàn nhã nhìn mẹ. Cô Thẩm, đắc tội rồi. Vừa nói, ông ấy vừa lấy từ trong người ra một lọ thuốc, ném cho mẹ. Cô Thẩm, không phải tôi không để cô nhìn con mình, chỉ là tình trạng hiện tại của cô không cho phép. Nếu tôi giao con cho cô, liệu cô có kiềm chế được không? Nếu không, lỡ cô ăn mất nó thì sao? Mẹ đau đến nghiến răng, vội vàng bôi thuốc lên tay vừa bôi vừa nói. Tôi biết rồi, cảm ơn đã nhắc nhở, nhưng tôi thật sự chỉ muốn ôm con một cái, chỉ một cái thôi, được không? Đương nhiên là không. Bạch thiếu gia nhảy xuống tường, vẫy tay, tôi liền bay lên tay ông ấy. Nếu muốn ôm con, cô phải đợi bà Bạch đến. Bà ấy sẽ dùng loại thuốc đặc chế của chúng tôi để tẩy uế cho cả cô và đứa bé. Ngoài ra, Ngũ đại gia cũng sẽ tìm cách giúp cô xua tan tà khí. Chỉ khi đó, tôi mới yên tâm giao đứa bé cho cô. Được, tôi chờ. Mẹ nghiến răng, nhổ từng chiếc gai trên tay rồi ném xuống đất. Vợ ơi, xin lỗi em. Thấy cả hai bên không sao, ba cúi đầu, giống như một đứa trẻ mắc lỗi. Xin lỗi mẹ. Mẹ lườm ông ấy một cái. Cút, được, đi đun nước cho em. Ba gãi đầu, chạy nhanh về phía lò đun. Chẳng mấy chốc, một làn khói mỏng đã bốc lên từ ống khói trên mái nhà. Lai Thuận, đem mấy cái sắt đó đi, nếu để người trong làng phát hiện, chúng ta sẽ gặp rắc rối lớn. Bà Bạch lại nhắc lần nữa. Ba không còn cách nào khác, đành kéo xác của Lưu Nhị và Tiền Đại Ngưu tới bên lò, ném vào trong. Mấy người đàn ông khỏe mạnh, chỉ trong chốc lát đã trở thành củi đốt. Ba nhìn mà khiếp sợ, vừa nhốt mình trong phòng chất củi vừa nghĩ, rốt cuộc vợ mình là người như thế nào. Dù Lưu Nhị và bọn họ đáng chết, nhưng dù sao cũng là mạng người. Còn những đứa trẻ bị ăn thịt kia, chuyện đó là thế nào? Quỷ thai là gì? Ba bỗng cảm thấy đầu đau như búa bổ. Nhiều chuyện ba nghĩ mãi cũng không hiểu nổi. Mình ngu ngốc quá, sao mình lại ngốc thế này? Sao chứ? Ba vừa gào vừa lấy đầu đập. Đúng lúc đó, một bàn tay đặt lên vai ông. Ba giật mình quay lại thì thấy người đứng sau là bà Bạch. Con đau đầu lắm phải không?
Đau là đúng rồi, bà Bạch lấy ra một lọ thuốc nhỏ, đưa cho ba. Những viên thuốc này, mỗi ngày uống 3 lần, sáng, trưa, tối mỗi lần 3 viên, uống liên tục 7 ngày sẽ khỏi. Nhưng nhớ kỹ, trong 7 ngày này tuyệt đối không được gần gũi với phụ nữ, nếu không, ngay cả thần tiên cũng không cứu được con. Con biết rồi, cảm ơn bà. Đúng rồi, có phải con rất muốn biết cô Thẩm là người tốt hay xấu không? Ba vội gật đầu, bà Bạch thở dài, con à, chuyện đời đâu thể dùng hai chữ tốt và xấu để đánh giá. Nhưng với đầu óc của con, chắc chắn không hiểu nổi. Thôi thì bà chỉ có thể nói với con, vợ con là người tốt. Thật vậy sao, bà Bạch, vợ con thật sự là người tốt sao? Nhưng tại sao cô ấy lại ăn thịt người đúng không? Vì cô ấy là con của quỷ mẫu, nói cách khác, mẹ vợ của con chính là quỷ mẫu. Quỷ mẫu, ý bà là vợ ông Thẩm, nhưng bà ấy trông chẳng có gì đặc biệt. Ta nói đến mẹ vợ của con, không phải Thẩm phu nhân. Không phải Thẩm phu nhân, vậy là quỷ môn, con đã nghe qua chưa? Sắc mặt bà Bạch bỗng trở nên nghiêm trọng. Ba lắc đầu, bà Bạch tiếp lời, quỷ môn là một nơi vô cùng bí ẩn. Từ xưa đến nay, người tu đạo không ít, phương pháp tu luyện cũng muôn hình vạn trạng. Có người tu chính đạo, tất nhiên cũng có kẻ tu tà đạo. Quỷ môn chính là môn phái đứng đầu tà đạo. Vợ con, nếu bà không đoán sai, chính là người trong quỷ môn. Chính đạo, tà đạo gì đó, ba không hiểu rõ. Sau khi nghe xong, ba chỉ hỏi một câu, vợ con là người hay là ma? Bà Bạch hơi sững lại, thằng ngốc, tất nhiên là người rồi. Con từng thấy ma sinh con chưa? Hơn nữa, vừa rồi gà đã gáy, giữa ban ngày ban mặt mà dám đánh nhau với Ngũ Đại Tiên, thì cần đạo hạnh lớn đến thế nào chứ? Để bà nói rõ hơn, ba con là thầy phong thủy, chắc đã nói với con về mượn xác hoàn hồn rồi chứ? Ba gật đầu, vậy thì đúng rồi, con gái ông Thẩm bị người ta yểm bùa, sớm đã mất đi hồn phách. May mà gặp ba con, cứu được một mạng, nhưng muốn hồi sinh cần phải mượn xác hoàn hồn. Trùng hợp thay, dưới Long Đàm có một nữ quỷ bị phong ấn. Ba như hiểu ra chút gì đó, ý bà là, sở dĩ vợ anh Thẩm Viên tỉnh lại chính vì nữ quỷ kia làm tổn thương thân thể cô ấy. Vậy nữ quỷ đó có gây hại cho ông, đứa bé, hoặc mọi người không? Bà Bạch lắc đầu, thằng ngốc này, chẳng trách nhà họ Hồ bỏ rơi con. Mượn xác hoàn hồn khác hoàn toàn với bị quỷ nhập xác. Thôi được, giải thích con cũng không hiểu. Tóm lại, vợ con Thẩm Viên giờ đã là người sống. Nhưng nữ quỷ dưới Long Đàm quá mạnh, cơ thể của Thẩm Viên không chịu nổi. 7 ngày sau, con cứ tiếp tục gần gũi với cô ấy, truyền thêm dương khí. Qua 3 đến 5 năm, có thể cô ấy sẽ trở thành người bình thường. Nếu không, bà Bạch lắc đầu, định rời đi. Nếu không thì sao, bà ơi? Ba chạy theo hỏi, cũng không có gì, chỉ là đôi lúc sẽ có hành vi kỳ quái, ví dụ như nửa đêm đào mộ ăn xác, hoặc thỉnh thoảng mất kiểm soát, gây hại cho người sống. Nhưng yên tâm, sau khi tẩy uế sẽ không sao. Bà ơi, tẩy uế thế nào? Con không cần lo chuyện đó. Khi tháp linh lung của nhà họ Hồ tới, Ngũ đại gia chúng ta sẽ giúp cô ấy loại bỏ tà khí trên người. Khi đó, cô ấy sẽ trở thành con người thực sự. Cảm ơn bà, mau dìu bà qua xem vợ con nào. Bà Bạch bước đi loạng choạng, ba vội vàng đứng bên cạnh, đỡ lấy cánh tay bà, cả hai đi thẳng đến phòng của mẹ. Không khí trong phòng vẫn còn nồng nặc mùi máu tanh. Mẹ ngồi trước giường trải tóc, nhìn vẻ mặt đầy u sầu của mẹ, bà Bạch không khỏi hỏi, cô gái, trở về dương gian, mọi thứ vẫn ổn chứ? Thấy bà Bạch, mẹ lập tức đứng dậy, cung kính đáp, có chút không quen. Không sao, rồi sẽ có thời gian để thích nghi. Đúng rồi, Lai Thuận, mau đun nước nóng cho cô ấy tắm. Khi nước sôi, bỏ mấy thang thuốc này vào, bà Bạch vung tay như làm ảo thuật, vài thang thuốc hiện ra trên bàn. Ba cầm thuốc, vội đi về phía phòng củi. Trong phòng chỉ còn lại mẹ và bà Bạch. Cô gái, được sơ, dù Ngũ đại gia chúng tôi là tiên gia, nhưng từ trước đến nay vẫn giữ thái độ nước sông không phạm nước giếng với quỷ môn. Huống hồ, giờ cô đã có cơ thể con người, không còn là quỷ hồn nữa, chúng tôi đâu cần làm khó cô. Cảm ơn bà Bạch, Lai Thuận là một đứa trẻ thật thà, ba nó giờ cũng không còn. Hy vọng cô sẽ đối xử tốt với nó. Mẹ liền thở dài, con nào có muốn thế này, nhưng cây muốn lặng mà gió cũng chẳng ngừng. Lần này, Long tiên sinh để cứu con mà không tiếc giết hại 36 mạng người. Chắc chắn, kỳ này kỳ môn nhị thập tứ đường đã bắt đầu điều tra. Bà Bạch gật đầu, bà biết, mấy ngày trước, nhà họ Hôi đã bói một quẻ cho hai vợ chồng cô. Kết quả là quẻ chim đốt tổ, đã lâu rồi nhà họ Hôi mới gặp một quẻ hung đến thế. Không chỉ vợ chồng cô, mà sợ rằng cả Ngũ đại gia cũng sẽ bị liên lụy. Mẹ bất ngờ quỳ xuống trước mặt bà Bạch, nước mắt lưng tròng, bà ơi, hãy để chúng con đi. Mang theo đứa nhỏ này, con nghĩ ông ngoại chắc cũng nhớ con rồi. Đã bao năm rồi, cô gái, vô muốn đến quỷ môn sao? Đúng vậy, để tránh sự truy sát của kỳ môn nhị thập tứ đường, quỷ môn là lựa chọn duy nhất. Dù kỳ môn nhị thập tứ đường lợi hại đến đâu, cũng không dám gây rối ở quỷ môn, vì ở đó có ông ngoại con trấn giữ. Ông ấy đã có ngàn năm tu luyện. Bà Bạch gật đầu, cô nói đúng. Mấy lão già trong kỳ môn nhị thập tứ đường chắc chắn không dám làm gì ông già đó, chưa kể đến đám thuật sĩ trẻ trong đường. Nhưng cô gái, nếu cô đã vào quỷ môn, đừng mong quay về. Nói đến đây, bà Bạch trầm ngâm nhìn ra cửa sổ. Ngoài sân, Bạch thiếu gia đang bế tôi chơi đùa, tiếng cười khúc khích vang lên không ngừng. Quỷ môn là nơi giao thoa giữa âm và dương, cô là một người sống, nếu bước vào quỷ môn, sẽ không bao giờ thoát ra được. Cô ra không sao, nhưng không thể liên lụy đến đứa bé. Đứa trẻ này sinh ra đã có đạo thể, mang linh căn, ngàn năm khó gặp. Dù cô muốn mang nó đi, thì Ngũ đại gia cũng sẽ không đồng ý. Hơn nữa, đứa bé này tiền đồ vô lượng, cô hà tất phải hủy hoại nó.
Mẹ nghẹn ngào, lòng đau như cắt. Bà ơi, nếu con không mang nó đi, những kẻ khác chắc chắn cũng sẽ không buông tha cho nó. Sự tàn ác của nhân gian còn hơn cả quỷ môn. Bà ơi, con phải làm sao đây? Bà Bạch đưa tay ra, chậm rãi đặt lên đầu mẹ. Mẹ thoáng vẻ hoảng sợ. Con à, giờ con là người sống không cần phải sợ tiên gia. Vâng, con không sợ. Đúng, vậy mới ngoan. Bàn tay bà Bạch vừa chạm vào đầu mẹ, một luồng sáng lóe lên, kèm theo một tiếng bốp chói tai. Bàn tay bà Bạch như bị luồng điện xuyên qua, lập tức bị bật ngược lại. Sức mạnh lớn khiến bà trực tiếp lùi lại mấy bước, phải chống gậy mới đứng vững. Cô gái, chuyện gì thế này? Mẹ mặt mày tái xanh, nhìn bà Bạch, xương máu không ngừng lan tỏa ra từ người mẹ. Bà Bạch dậm mạnh chân, quát lớn, thật vô lễ. Một luồng ánh sáng trắng lóe lên, ngay lập tức xua tan đám xương máu. Đúng lúc đó, tiếng cười giản nua vang lên từ bên ngoài. Ha ha ha, Ngũ đại tiên, chẳng qua các ngươi chỉ là vài con thú đắc đạo mà thôi. Lão thân bao năm không ra ngoài, sao, chứ vài kẻ như các ngươi mà cũng dám tự coi mình là thần tiên chính đạo, dám giành người với quỷ môn chúng ta sao?